mang chúa cắn khiến anh bị hôn mê 2 ngày. Tuy nhiên thì anh đã may mắn sống sót. Dù vậy thì lần này may mắn. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Giải Mã TV. Các bạn thân mến, rắn là một loài sát thủ nguy hiểm và đáng sợ và luôn là nỗi ám ảnh kinh hoàng của mỗi con người mỗi khi chúng ta bắt gặp chúng. Và trên thế giới hiện nay thì có rất nhiều người có khả năng bắt rắn bằng tay không và thậm chí là chúng còn nể phục, giống như là tài năng săn bắt rắn của vị vua rắn Ấn Độ Vasudev. Thế nhưng bên cạnh đó, hiện nay thì cũng có nhiều vị vua tự xưng danh mình là những người có khả năng săn bắt rắn bằng tay không, với những con rắn có kích thước khổng lồ mà không bị chúng tấn công. Và có người thì còn chụp ảnh hay là trêu chọc chúng để đăng lên trên mạng xã hội. Và rồi, chuyện gì đến rồi cũng sẽ đến. Một cái cách đáng lòng dành cho những vị vua rắn dở này. Và trong video ngày hôm nay thì hãy cùng Giải Mã TV đi tìm hiểu về những vua rắn mất mạng trong quá trình tác nghiệp của mình trong video ngày hôm nay nhé. Vua rắn Ấn Độ mất mạng trong quá trình tác nghiệp. 1. Tìm hiểu về rắn hổ mang chúa. Các bạn biết đấy, hổ mang chúa là một loài rắn thuộc họ Elapidae, họ rắn hổ, và phân bố chủ yếu trong các vùng nhiệt đới trải dài từ Ấn Độ đến Đông Nam Á. Và đây là một loài rắn độc dài nhất thế giới, với chiều dài tối đa ghi nhận được trong tự nhiên là 7 mét. Và rắn hổ mang chúa được đánh giá là loài nguy hiểm và đáng sợ trong phạm vi sinh sống của chúng, mặc dù loài rắn này thường không chủ động tấn công con người. Nọc độc của rắn hổ mang chúa khi vào cơ thể thì sẽ tấn công thẳng tới hệ thần kinh trung ương, gây mở mắt, đau nhức, buồn ngủ, chóng mặt và tê liệt thần kinh. Và theo các chuyên gia thì rắn hổ mang chúa có khả năng giết chết nạn nhân thông qua một vết cắn có chứa từ 200 đến 500 mg nọc độc. Và rắn hổ mang chúa có khả năng khống chế lượng chất độc khi cắn con mồi. Loài này tiết ra chất độc được chứa trong một túi cơ của tuyến nọc nằm ở vòm họng. Túi cơ này sẽ có bóp đưa nọc độc đến răng nanh khi chúng tấn công con người. Với nọc độc kinh hoàng đủ giết vài chục người, rắn hổ mang chúa được mệnh danh là chúa của các loài bò sát. Thế nhưng dù biết đây là loài rắn độc, nhưng vẫn có nhiều người sẵn sàng săn bắt loài rắn này và tự xưng mình là vua bắt rắn, để rồi sau đó phải nhận những cái kết đắng. 2. Những vua rắn Ấn Độ mất mạng trong quá trình tác nghiệp. Trường hợp đầu tiên đó là cái chết thương tâm của vua rắn dởm ở Ấn Độ. Và chắc hẳn các bạn cũng không còn xa lạ gì khi biết hổ mang chúa là một trong những loài rắn độc nhất trên thế giới. Và câu chuyện của một người đàn ông dưới đây đã có một cái chết thương tâm khi cho rằng mình là bậc thầy săn rắn. Một người đàn ông 45 tuổi chết vì nọc độc rắn hổ mang trong khi ông ta đang cố bắt con rắn tại một công trường xây dựng ở Ấn Độ. Người đàn ông này tên là Maharajan và tự nhận mình là chuyên gia bắt rắn và thường để lại số điện thoại cho người dân để liên hệ. Vậy nên khi một con rắn hổ mang xuất hiện trong công trường xây dựng thì người ta đã gọi người đàn ông 45 tuổi đến để giải cứu. Tuy nhiên thì trong khi cố gắng bắt con rắn, Maharajan bị nó cắn 2 lần và qua đời khi đang trên đường đến bệnh viện. Và từ nguồn tin chính quyền địa phương khẳng định rằng Maharajan không có giấy tờ chứng nhận hành nghề cũng như là chưa từng được đào tạo về chuyên môn. Và Rajesh Kumar, nhân viên chuyên giải cứu động vật hoang dã đã nói, ông ấy cho người dân địa phương số điện thoại để liên lạc, vậy nên họ đã gọi ông ấy đến vào hôm ngày 1 tháng 4 vừa qua. Và Maharajan bị cắn vào cả hai tay khi đang cố gắng nhét nó vào trong một cái hộp. Người đàn ông sau đó cảm thấy khó thở và đã được đưa đến bệnh viện nhưng lại không kịp. Cảnh sát Ấn Độ cũng đã xác nhận rằng Maharajan chết vì nọc độc của hổ mang chúa. Và có nhiều người tự nhận mình là chuyên gia bắt rắn mà không được huấn luyện bài bản. Và đây là kết cục mà họ phải đối mặt. Chúng tôi đã kêu gọi người dân hãy gọi cảnh sát, cứu hỏa hay những người có kinh nghiệm và được huấn luyện kỹ lưỡng. Và Rajesh Kumar nói con rắn cắn chết người đàn ông 45 tuổi bị thương. Hiện nó đã được đưa đến gặp bác sĩ để điều trị trước khi được thả về tự nhiên. Và Ramat Atas, nhà tâm thần học ở trường Al-Amen đã cho biết cách tốt nhất để bắt rắn đó là phải dùng công cụ chuyên dụng và đặc biệt là không dùng tay không. Rắn là loài sinh vật rất khó lường vì chỉ một sai sót nhỏ thôi cũng có thể khiến người bắt rắn phải trả giá. Và vụ việc này chỉ vài tuần sau khi một huấn luyện viên Ấn Độ bị chặn xiết cổ đến bất tỉnh và qua đời tại bệnh viện.
và người đàn ông 40 tuổi này đặt con chăn quanh cổ khi diễn trò trước công chúng. Thế mới nói đừng bao giờ quá tự tin về khả năng của bản thân mình. Đôi khi chính vì tự tin quá mà cũng đã khiến mình phải nhận những hậu quả khó lường đấy, giống như người đàn ông mà admin vừa kể ở trên vậy. Trường hợp thứ hai, nam thanh niên chơi đùa với rắn mà mất mạng. Abuzarin Hussein, một chuyên gia bắt rắn thuộc đội cảnh sát cứu hộ bang Pahang của Malaysia, người nổi tiếng trên cả nước Malaysia về khả năng chơi đùa với rắn độc, và đã tử vong sau một nhát cắn của rắn hổ mang chúa. Và Hussein đã thường xuyên chia sẻ những hình ảnh thân mật với những con rắn độc trên trang cá nhân của mình. Và sự việc xảy ra khi đội cứu hộ được gọi đến một khu dân cư của huyện Bentong, bang Pahang, khi xuất hiện một con rắn hổ mang chúa tại đây. Và Hussein và lực lượng cứu hộ đã có mặt tại hiện trường, cố gắng bắt sống con rắn độc. Và Hussein vừa thực hiện động tác bắt rắn, vừa hướng dẫn cho các đồng nghiệp khác về cách thức bắt một con rắn độc an toàn. Tuy nhiên, trong một khoảnh khắc bất cẩn thì Hussein đã bị con rắn độc cắn phải. Hussein sau đó đã được các đồng đội mang đến bệnh viện, thế nhưng anh đã tử vong 3 ngày sau khi bị rắn độc cắn. Và Hussein là một chuyên gia bắt rắn có nhiều kinh nghiệm với các loại rắn độc, và trong nhà của anh cũng đang nuôi 4 con rắn độc khác nhau. Và Hussein đã trở nên nổi tiếng tại Malaysia khi mà anh xuất hiện trên chương trình truyền hình Tìm kiếm tài năng Malaysia. Trong đó thì Hussein đã thực hiện màn diễn hôn lên đầu rắn hổ mang trong sự kinh ngạc của những người chứng kiến. Và trên trang cá nhân của mình thì Hussein cũng đã thường xuyên chia sẻ những hình ảnh anh thân mật với những con rắn hổ mang cực độc, khiến nhiều người xem không khỏi rung mình. Và trước đó vào năm 2015 thì Hussein đã từng bị một con hổ mang chúa cắn, khiến anh bị hôn mê 2 ngày. Tuy nhiên thì anh đã may mắn sống sót. Dù vậy thì lần này may mắn đã không còn mỉm cười với anh nữa. Trường hợp thứ ba, đó chính là chết vì chụp ảnh với rắn. Người ta đã thường bảo rằng chết vì gái là cái chết tê tái. Thế nhưng nam thanh niên giờ đây lại không phải là chết vì gái mà là chết vì rắn các bạn ạ. Nạn nhân là Ari, 14 tuổi, người Indonesia, bị rắn hổ mang chúa cắn, chết trong đến lúc dùng điện thoại chụp thú cưng để đăng lên mạng xã hội. Và theo thông tin báo chí đăng tải thì Ari đã thực hiện hành động vô cùng mạo hiểm này sau khi tắm cho con rắn. Thế nhưng con rắn hổ mang nổi điên lao tới cắn vào cẳng tay của cậu. Thay vì sớm đi cấp cứu, cậu vẫn tiếp tục dùng điện thoại để chụp lại vết cắn để đăng lên mạng kèm theo tựa đề giữa sự sống và cái chết. Một tiếng sau thì một người bạn đến để đưa cậu bé 14 tuổi tới bệnh viện. Thế nhưng các bác sĩ đã không thể cứu giúp Ari thiệt mạng sau 12 giờ bị rắn cắn. Vì vậy đừng có mà làm hung thần nổi giận, nếu không ăn quả đáng lòng về gặp các cụ luôn đấy. Và các bạn nhớ nhé, dù là loài rắn nào đi chăng nữa thì sau sự việc này cũng đừng mang những bé na này ra để chụp ảnh câu like với comment nữa nhé. Chưa biết like được nhiều hay không mà đã ngất ngay bởi nụ hôn của loài sát thủ này rồi. Trường hợp thứ tư, thanh niên đùa nghịch với rắn rồi thiệt mạng. Thấy người hàng xóm bắt được một con rắn nặng gần 4 kg, dài 3 m và anh Cao Thanh Sơn ở Thanh Hóa sang xem. Nghịch vì không biết là rắn hổ mang chúa, thế nên đã bị cắn chết. Vào ngày 23 tháng 4, tin từ Bệnh viện Đa khoa huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa đã cho biết bệnh viện vừa mới tiếp nhận một bệnh nhân bị rắn hổ mang chúa cắn nhưng đã tử vong trên đường tới bệnh viện. Và nạn nhân là anh Cao Thanh Sơn, sinh năm 1981, ngụ tại thôn 6 xã Anh Lạc, huyện Như Thanh. Và thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 17 giờ ngày 21 tháng 4, nghe tin anh Bắc ở cạnh nhà bắt được một con rắn rất to, thì anh Sơn lúc này đã sang xem. Và do không biết rắn hổ mang chúa, tưởng đó là chăn, thế nên khi sang xem thì anh Sơn có nghịch vào rắn và đã bị cắn. Bị rắn cắn một lúc sau thì anh Sơn trúng độc và có biểu hiện co giật, sùi bọt mép, và người nhà đã đưa anh Sơn tới một người chữa trị rắn gần nhà để chữa trị. Tuy nhiên, khi trở về nhà thì anh Sơn có biểu hiện trúng độc nặng hơn. Gia đình đã đưa lên Bệnh viện Đa khoa huyện Như Thanh, thế nhưng đã quá muộn và anh Sơn đã tử vong sau khi bị rắn cắn khoảng 2 giờ đồng hồ, ngay khi đang trên đường đi cấp cứu. Quả đúng là gan dạ khi đùa với tử thần các bạn nhỉ. Và nếu như ở Ấn Độ thì người ta thường coi rắn như một vị thần, thì ở đây nam thanh niên này lại trêu đùa với thần linh rồi. Đúng là trẻ người non dạ mới đi nghịch dạ với loài vật đáng sợ này mà. Và các bạn thấy không, qua những câu chuyện mà admin kể ở trên thì chỉ muốn khuyên các bạn rằng đừng bao giờ đùa với tử thần, bởi vì chỉ cần một cú táp hay một nụ hôn gió nhẹ nhàng của chúng thôi thì cũng khiến các bạn phải bye bye cuộc đời của mình rồi đấy. Mà các bạn của Giải Mã TV ơi, đừng quá vì tự tin mà thử sức mình bắt hay là nghịch dại với loài quái vật này nhé, vì chơi với chúng phải nhận cái kết đắng lắm đấy.
Một bài học kinh nghiệm dành cho các bạn trong video này đó chính là đừng bao giờ đùa giỡn với loài vật đáng sợ này. Và các bạn cũng đừng bao giờ coi thường tính mạng của mình để đem ra mà thách thức chúng. Nếu không thì lại nhận phải những cái kết đáng lòng lắm đấy. Và các bạn có suy nghĩ gì sau khi xem xong video này? Đừng quên để lại ý kiến của các bạn ở bên phía dưới bình luận nhé. Và nếu các bạn thấy video này hay thì đừng tiếc một like và share để ủng hộ cho Giải Mã TV. Và các bạn ơi, các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký kênh, nhấn vào tín hiệu chuông để nhận thông báo và gặp lại admin của Giải Mã trong các video tiếp theo của Giải Mã TV nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.